So this is the third day in our course in theories in translation study. Now we will revise some of the knowledge that we have studied so far. Now, can you tell me the two important things in translation process? What is the conditions that we need to have in any translations process? Trang, Trần Thùy Trang. We have Thùy Trang here. So I will ask Linh Nhi. Linh Nhi, what are the two important things in any translations process? Translation process. If you don't have these two things, you cannot have the translations process. If you want to translate something, what is the first criteria? What is the first condition that you will need to have? What is the first thing? It is the source text. It is the source text. If you do not have the original text or the source text, how can you translate it into another language? Okay, so for any translations process, we need to have the source text first, or the source language text, and then we need to have the target language text. So the two important things for any translations process. Can you see the whiteboard? Can you see the whiteboard? Yes. All right, good. So if we talk about the translations process, the key things in any translations process is the source language text. We translate the text into the target language text. And in order to translate a source language text into the target language text, we need to undergo a decoding process to figure out the meaning of the original text. And then we have to recoding the meaning in the target language text, in the target language. So this is the translations process from L1 to L2, from the source language text to the target language text. L1, and here is what we call the L2 text. Now, how many ways can we understand the term translation? In how many ways can we understand the term translation? Kim Truyền. Translation can be. We have Kim Truyền here. Dạ có. Okay. So in how many ways can we understand the term translation?
I don't remember. Alright. BT, can you help? Or how can you define translation? Three. In how many ways? Or like 3 ways. Okay, in 3 main ways. Okay, you can understand translation in 3 different ways. Okay, what is the first one? Introduce you. Sorry, can you say that again? Hoặc là intro quên chữ đó rồi No, cô. not that. I am talking about how to define the term translation. How to define the term translation. So the term translation can be understood as number 1, the subject at school. Number 2, a production, the production. Okay. Number 3, it can be the process of converting a short language text into the target language text. So this is the definition for translations process. So in any ways that you have to define translation, you have to remember that translation means the converting, a conversion, one language to another. It can be the subject at school, it can be the production of your translation work, or it can be the process. Okay? And how many ways? What are the different ways of translation? So we talk about the translation typology. Những cái thuật ngữ ở đây là gì? Chúng ta có cái đầu tiên, from L1 to L1. What is the term for translation from one language, from Vietnamese language to Vietnamese language? What is the term for that kind of translation? Intralingual. Yeah, interlingual translation. Đấy. Mình gọi nó là dịch gì? Dịch nội ngôn. Đúng rồi. Mình gọi nó là dịch nội ngôn. So number 2, from L1 to L2. What is the term for that kind of translation? Interlingual. Yeah, that's it. That is interlingual translation. Mình gọi là dịch gì? Dịch liên ngôn. Đúng rồi, dịch liên ngôn. Rồi còn một loại nữa. Bật lên đạo. Intersemiotic là gì? Dịch gì? Là dịch intersemi. Liên ký hiệu. Đúng rồi, liên ký hiệu ha. Intersemiotic translation có nghĩa là mình đang dịch liên ký hiệu ha. Liên ký hiệu. Mình ví dụ cho cô một cái dịch liên ký hiệu nào.
Ví dụ như là from novel to films, okay? Or from novel to movie. Dịch liên ký hiệu từ các cái loại hình khác nhau. Rồi tiếp tục. Đây chỉ là ôn bài thôi nha các bạn, không có gì mới hết trơn á. Chúng ta sẽ so sánh, comparison and contrast. We have to compare different form of translation. Chúng ta đi so sánh theo cặp. Cái cặp đầu tiên chúng ta cần phải so sánh là gì? Semantic and communicative. Alright, we want to make difference between semantic and the communicative translation. Okay. Một cái là dịch gì? Sát nghĩa. Một cái là dịch sát nghĩa, còn một cái là dịch để làm gì? Dịch thoát nghĩa. Đúng rồi, dịch sát nghĩa. Thế thì mục đích của dịch sát nghĩa là gì? Mình giữ lại cái gì? Trong cái semantic translation thì mình giữ lại cái gì? Mình Meaning and form. Meaning and form, đúng rồi. Meaning and form tức là mình giữ hết tất cả mọi thứ liên quan. Có gì dịch đấy? Focus with the semantic. We focus on meaning. Okay? With communicative, we focus on function. We focus on functions. Chức năng giao tiếp, communicative function of the translation, or the purpose. Mục đích của mình là gì? Rồi, cái cách dịch tiếp theo mình cần phải lưu tâm là cách dịch gì? Chúng ta có một cái gọi là covert and covert translation. Vậy thì covert thì sẽ focus on covert thì sao? Có vẻ là mình chưa ôn lại lý thuyết đúng không? Môn này là môn lý thuyết biên dịch cho nên nó sẽ thiên về lý thuyết nha, chứ không có thiên về dịch bài. Cho nên các bạn lưu ý cho cô là rất nặng về mặt lý thuyết. Rồi, covert thì gọi là misguided translation. Dịch mà như không dịch. Dịch mà không muốn cho người ta nhìn thấy. Còn một cái overt thì sao? To be intended, to be recognized. Muốn người ta nhìn thấy, đây là bản dịch của mình. Này. Thế thì khi nào mình sẽ dịch như không dịch nào? Trong trường hợp nào? Trong trường hợp nào mình sẽ dịch như không dịch? Advertisement. Advertisement, đúng rồi. Advertisement là dịch như không dịch. Thế còn cái nào dịch để cho người ta biết là mình đang dịch? Speeches, right. Speeches, hoặc là gì nữa? Okay. Songs or poems. Songs or poems. Number 3, we have to make difference between documentary, and
Instrumental. Right, instrumental translation. Say with documentary, what is the purpose of translation? What is the purpose of translation? We translate something in order to like to be a document or to serve the function of the document. For example, so translated, translation, translated work to be a document to store. Ví dụ như thế để lưu trữ. For example, if you go to work with a foreign company and the HR department needs to translate your labor contract into English. So that is an example of documentary translation. So when we talk about documentary translation, we talk about anything that can be the document from business contract to labor contract to certificates, okay? University degree, or the speech, speeches by anyone critical. Từ bất kỳ ai mà quan trọng là anyone critical. Okay, and then we have instrumental translations. Instrumental translation, we are translating something to the translated work, translated work to be an instrument of communication. For example, what's that? For example, Receipt. read, receipt, very good. Anything else? Recipe. Recipe, manual, right? Manual, instruction, etc. Or any literary work. Cái tác phẩm văn học. Number 4, we make difference between written and spoken translation. Now, what do we call the written translation? What do we call this one? In Vietnamese. Biên dịch. Đúng rồi, translation hoặc là written translation chính là biên dịch. Thế thì spoken translation mình gọi là gì? Phiên dịch. Phiên dịch, interpretation. Mình gọi nó là phiên dịch. Vậy cái sự khác biệt giữa hai đứa này là gì? Có gì khác biệt không? Khác biệt thứ nhất ở gì? Đố các bạn khác biệt lớn nhất giữa translation and interpretation là gì? Form, spoken form and written form, chính xác. Còn gì khác nữa không?
Khi nào thì mình phiên dịch nè? Ví dụ như bây giờ cô cho các bạn bài báo The Coronavirus Outbreak, xong rồi các bạn về nhà, các bạn có hẳn một tuần để dịch, thì cái đó là biên dịch hay phiên dịch? Biên dịch. Biên dịch. Bây giờ cô cũng có bài báo đó, nhưng bây giờ cô đọc nó lên và yêu cầu các bạn dịch ngay tại chỗ, ngay khi cô ngưng cái lời của cô, thì cái đó là biên dịch hay phiên dịch? Phiên dịch. Phiên dịch. Vậy sự khác biệt lớn nhất của hai loại hình dịch này là gì? Thời gian dịch. Đúng rồi, nó về thời gian, nó về tính tức thời. Spontaneous. Spontaneity. Spontaneity. Chắc dùng cô spelling của nó tôi xem, mình lâu quá cô không biết từ này. Nó là từ bắt nguồn của spontaneous. Spontaneous. Các bạn check giùm cô coi, hình như cô biết cái danh từ bị sai á. Tính tức thời ha. Sự khác biệt lớn nhất của hai loại hình dịch này chính là tính tức thời. Một bên thì có thời gian để dịch, để suy nghĩ, đúng chưa? Dạ đúng rồi. Ok, một cái là mình có thời gian để suy nghĩ, còn một cái là không có thời gian để suy nghĩ ha. Thì đây là cái phần mình so sánh các loại văn bản dịch khác nhau, để khi mà mình làm lý thuyết á, mình phải phân tích hoặc là mình phải cho ví dụ thì mình cũng biết. Ví dụ như họ nói rằng là phân biệt đây là loại hình dịch gì thì mình nhìn vào là mình sẽ biết được ngay ha. Rồi, tiếp theo. Now, next we talk about the code of ethics. Code of ethics nè. Bao nhiêu cái vấn đề nghề dịch nè? Five. Chúng ta có five. Number one. What is number one? And Accuracy and completeness. Okay, accuracy and completeness. Number two. confidentially. No. Confidentiality. Confidentiality. Gọi là gì nhỉ? Gọi là tính gì? Tính bảo mật. Đúng rồi. Rồi, tính bảo mật. Number three should be impartiality of egotism. Non-egotism là mình không có bị gọi là sao ta, không có bị bias, nó không có bị định kiến. Number four should be Conflict of interest. Okay, no conflict of interest, nó không có bị xung đột về mặt lợi ích. Number five. Professional development. Okay, professional development. Cái này là 5 cái code of ethics mà chúng ta luôn luôn phải nhớ đối với nghề dịch ha. Tiếp theo, ta sẽ nói về requirements of a professional translator or interpreter. Và chúng ta có bao nhiêu yêu cầu cho một người làm nghề nè? Mấy nè? How many? Three. Three. Okay, we have three requirements. What is number one?
Accurate. Accurate. Oh no, that's not that. Knowledge. Study. Competence. Knowledge. Đúng rồi, knowledge. Competence. Competence. Is number 2. Linguistic. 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 Competence. Competence. Number 3 should be Communication. okay. Communication. Communication. Competence. Competence. Okay. Good. Now, that's all for lesson 1. Nãy giờ là chúng ta đang ôn cái chương số 1, bài số 1 thôi ha. Bây giờ chúng ta chuyển vào ôn chương số 2. Give me the reason. The reason or the rationale for translation studies. Rationale for translation studies. How many reasons for a development of the translation study? How many? 4. 4. What are they? Number 1. Expansion in specialized translating and interpreting programs at both undergraduate and postgraduate level. Yes. So expansion in the educational program, right? Okay. Both undergraduate and postgraduate. Number 2 should be Conferences, books and journal in translation in many languages. alright. So conferences, journals, etc. in translations and interpretation in many languages. Okay. Now number 3 should be increasing international publication. Yeah, increasing international publication. Okay. And number 4 should be In international organization. International organizations. The blooming. So we have 4 reasons why we need to study about translation professionally, okay, and formally at university. Now next, we will talk about descriptive DTS. What does DTS stand for? DTS stand for? Descriptive translation studies. Very good. Descriptive translations studies. Okay. When we talk about descriptive translation studies, who will be the one we need to think of? Ai là cái người mà cái tên nào phải gắn liền với lại DTS nào? Holmes, đúng không? James Holmes ha. James S. Holmes, và viết cho đúng tên của ổng nha, để mai mốt đi thi còn đặt viết đường mà viết tên. Rồi, chúng ta sẽ nói về translation studies. The descriptive translation studies is divided into how many sub-brands? Có bao nhiêu nhánh? Nó được chia làm bao nhiêu nhánh ạ? 2. Đúng rồi, 2.
and they are Pure and apply. pure and Apply. applied. Pure and applied. Now let's talk about pure DTS. Pure DTS can focus on the theory and the description of the translation study. Now, the DTS in pure sub-branch focus on three things, okay, or examines three things, and they are Product, process, and function. All right, product. Number 2, function, Process. and number 3 is process. Okay, process. Now, next, we talk about the partial theory in translation studies. They focus on 1, 2, 3, 4, 5, 6 things. 6 things. What are they? Medium, area, rank, tech, All right. time, and problem. All right, very good. Medium, restricted. Medium, restricted. And then number 2 should be? Area restricted. Very good. Area restricted. Number 3 should be? Rank restricted. Rank restricted. Number 4 should be? Text, time. Number 5 should be? time. Number 6 should be? Problem. Okay, problems. Restricted. Right. Now let's talk about a blind range of DTS. Focus on 3 things. 3 things, and they are? Translator training. Very good. Translator training. Number 2 should be? Translation aids. Okay. Translation aid. Okay. Number 3 should be? Translation criticism. Criticism. Translation criticism. Translation criticisms. Now, next, we talk about the historical background. We talk about the historical background, background of the translation study. We talk about how many periods are there. Should we consider? Now, first we consider what period of time? The 16th century. Before that. Ancient. Ancient.
Ancient time. Ancient time. Now, the significant figures of the ancient time. Who are they? The significant figures. Can you spell them? C I C U R O and N H O R A C E. okay, good. Nhớ dùng cho cô ha, tại vì cái môn này nó hơi thiên về lý thuyết á, cho nên mình chịu khó chút xíu ha. Và đối với việc mà khi mình học về các cái giai đoạn phát triển của cái ngành biên phiên dịch á, thì mình nhớ là mỗi cái giai đoạn có ai nổi tiếng để mình nếu mình không biết cách đọc thì mình nhớ cái cách viết là được rồi, để tới chừng mình vô mình thi mà lỡ mình làm trắc nghiệm kiểu như là ông này nói cái này, ông kia nói cái kia đó, thì mình còn biết đường mà. Còn không mình nhớ lộn một cái là mình không biết đường nào mà đánh trắc nghiệm á nha. Chịu khó giúp cho cô là môn này không còn cách nào khác là mình phải ghi nhớ thông tin rất là nhiều để mình làm cái nền tảng học kỳ tới mình học thực hành biên dịch cho nó dễ. Now, we move from the ancient times to the medieval. Medieval time nó từ thời kỳ cổ đại lên tới trung cổ. Thì đối với trung cổ, cái tên mà mình cần phải lưu ý là gì? William Tyndale. Rồi, xin lỗi cô, xin lỗi chút xíu. Trong cái ancient time á, thì hai cái người này phát hiện ra điều gì? Họ tâm niệm điều gì về translation? Tâm niệm điều gì với translation? Họ cho rằng translation là để làm gì? Các bạn lưu ý cho cô từ này nè. Capture the essence of the original. Phải lấy ra được cái vẻ đẹp, kiểu cốt lõi của văn bản gốc. Capture the essence of the original. And then we move to William Tyndale and King Alfred, the Great of Sussex, Wessex. Thế thì đối với những người này, họ cho rằng gì? Làm sao? Đối với những người Hình như thiếu John nữa. thiếu John nữa đúng không? John thì John White phe gì đấy. John dịch cái John Wycliffe á. John nó nằm ở đây. Xin lỗi John, anh John nằm ở đây. John Wycliffe. Các bạn để ý giúp dùm cho cô á, là tên của những cái người này vẫn là tên theo tiếng Anh cổ. Cho nên mấy cái chữ cái đó là mình phải viết cho đúng nha, không phải là tiếng Anh hiện đại mà là tiếng Anh cổ. Thì họ cái văn đối với bản dịch tại thời điểm này họ yêu cầu là gì? Phải faithful to the original. Yêu cầu đối với dịch thuật trong thời điểm này đó là phải faithful to the original. Cho nên mới xảy ra câu chuyện là những cái người ví dụ như là William, như John, ví dụ là King đó, thì họ sẽ bị đối xử tại bị persecuted by the church. Và ở thời điểm này thì chủ yếu là translations of the Bible. Do đó thì cái tính trung thực, accuracy, tính chính xác, accuracy là được yêu cầu cao. Is
the must. Cho nên ai mà đi lệch khỏi cái này là không được. Nhưng riêng có King Alfred thì ông này ông lại dịch cái gì? Với King Alfred thì ông dịch cái gì? Ông dịch cái gì? Translated cái gì này? Translated the literary work from other cultures. Để mà ông educate its citizens. Citizens. Đây là một cái điểm khác biệt so với những người khác. Người ta thì dịch kinh thánh, còn ổng thì đi dịch các cái văn bản nghệ thuật, văn học. Nào, next. The next period. The next period is the 16th Century. century. Hay thời kỳ này mình gọi là thời kỳ gì? Alright, Elizabethan age. Thời kỳ của nữ hoàng Elizabeth. Thì họ phải làm sao? Có cái từ gì cần phải lưu ý nè? Translation ở thời điểm này thì sao? Not much concern about the fidelity of the original. Fidelity là gì? Tính gì? Faithfulness. Tính faithfulness tức là chính xác, phải không cần phải quá trung thành với văn bản gốc. Lý do là gì? Tại sao mà có vấn đề này xảy ra? Tại vì họ làm sao? Họ translated version. Translate from a translated version. They do not know exactly about the original version of the work they are doing. So how can they compare the faithfulness, the accuracy of the original one and their translation? So that is the problem. And the person, a very famous person at this age, should be Dolat. In the book, with the book How to Translate Wow from one language to another. This is the book that he published in 1540. And with this book, Dolat come up with 5 principles for translator and translations process. And the 5 principles are: number 1, Understand the short language text and be able to capture its senses. very good. The translator must understand the source language text and capture the accents, the beauty, the message of the original one. Number 2 should be competent in both the source language and target language. very good. They need to be competent at both languages, both the target one and the source language. Okay, source language. And number 3, they should not be able to Literal in translation. very good. Literal means word by word translation. Okay, word by word translation. Number 4, they should be able to
to use idiomatic language or words language. And number 5 should be reproduce the correct tone of all the right. original. Right, very good. Correct tone of the original. Number 1 should be again understand of L and its essence. Number 2 should be competence or L2. Number 3 verb by mean. And then we move on to number 4. That should be, we have moved from 16 to 17th century. Okay? 17th century. Who is the famous one? John Denham, Alexander Pope, and John Dryden. Yeah, John Denham, okay. Alexander Pope, and John Dryden. All right, what needs to be focused here with, especially with John Dryden. He outlined the 3 basic methods of translation, and they are metaphrase. Number 2, Paraphrase. Okay. Number 3 should be Imitation. imitation. Okay. Imitation. Now we move to number 5 with the 18th century. Who is the famous one here? This is the romantic age. No, this is not the romantic. This is the period for Alexandra Russia. Principles of translation. And with this one, he believed that the translator should capture translation and translator should capture the soul and the body of the L1 text, the original text. The soul and the body, that means both the meaning and the words of the original text. And then we move on to the Romantic age in late 18th century. In this age, translation needs to be along with the creativity. And number 7, we talk about the early 19th century. So translation
is to be completely faithful to the original one, and not carry any personal interpretations. Interpretations here means the explanation by the translator. Đối với cái phần dịch của thế kỷ 19, đầu thế kỷ 19 á, thì họ lại quay ngược trở về với cái kiểu cũ, đó là phải trung thành với văn bản gốc, và cái người dịch không được đưa ra thêm những thông tin gì khác và không được lý giải gì nhiều. Người ta nói như thế nào thì mình phải lặp lại y chang như thế. Cái đó gọi là cái phong cách dịch của thế kỷ thứ 19. Sau đó chúng ta di chuyển theo the late 19th century to the present time. Thì chúng ta lại có hai cái opposing view on translation. Đối với các bạn là gì? Translation should take some liberty. Yeah, translation phải sao? Phải fidelity, phải fidelity, tức là phải trung thành với văn bản gốc. Và cái thứ hai, cái view thứ hai là gì? Translators have to be faithful to the original work. Very original work. Thứ hai là phải vừa có cái faithful, nhưng mà cũng phải có chút creativity and adaptability. Như vậy chúng ta vừa mới ôn xong lại toàn bộ bài 1 và bài 2 của mình. Rất là nặng về mặt lý thuyết. Nên các bạn các bạn giúp cô chịu khó về nhà ôn lại bài. Tại vì không có cái cách nào khác ngoài cái việc mình phải ôn. Đối với những cái kiến thức này mình phải đọc đi đọc lại. Đọc tới hồi nào mà mình cảm thấy nó nhập hẳn vào trong đầu của mình luôn. Mình học theo cái kiểu là cái giai đoạn đó có ai nổi tiếng và có những cái keywords nào chúng ta cần lưu ý thì các bạn có thể viết lại theo cái kiểu giống như thế này cho cô. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ nghỉ giải lao 30 phút và 30 phút sau các bạn quay trở lại chúng ta học tiếp ha. Vâng các bạn, cô tắt share màn hình nha. Bây giờ là 20, vậy thì 50 các bạn quay trở lại nhé. Bye bye. Bye.